Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn nấu bún ốc nha. Khá giống bún riêu nhưng bún ốc có hương vị đặc trưng từ ốc. Nước lèo có màu đẹp tự nhiên của cà chua, vị chua thanh nhẹ dễ ăn và cũng dễ ghiền nữa. Thịt ốc giòn sần sật rất là thích. Thêm chả ốc thơm ngon, ăn cùng những loại rau thơm rất hợp. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để nấu bún ốc, mình dùng xương heo hầm để lấy nước ngọt. Đây là 3 phao xương heo, khoảng 1,3 kg nha các bạn. Mình đã ngâm với muối và giấm pha loãng khoảng 1 tiếng để xương ra hết máu ứ từ trong xương. Ngâm rửa xương kỹ sẽ giúp nước lèo của chúng ta trong và thơm hơn khi nấu. Sau đó các bạn rửa lại thật sạch. Ngoài xương sống, các bạn có thể dùng xương ống nè, xương heo hầm để lấy nước lèo cũng rất là thơm và ngọt ha. Tiếp theo mình cho nước nóng vào nồi. Cho vào nửa muỗng canh muối và cho xương vào. Bây giờ mình mở lửa lớn. Khi nước sôi mạnh được khoảng 3-4 phút, các bạn vớt xương ra rồi đem đi rửa lại cho thật là sạch rồi mới hầm nha. Tiếp tục mình cho vào nồi 3,5 lít nước. Mình dùng nước nóng cho nhanh ha. Cho xương vào. Cho vào đây nửa muỗng canh muối và 30g đường phèn. Cho vào 80g hành tím để cho nước lèo được thơm hơn nha. Các bạn có thể thay thế bằng hành tây cũng được ha. Khi nước sôi mạnh, các bạn nhớ hớt bọt. Sau đó hạ lửa nhỏ vừa. Trên mặt nó sôi nhẹ như vậy là được nè. Mình sẽ hầm trong 2 tiếng cho xương ra hết chất ngọt nha. Lưu ý là trong khi hầm các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt để nước dùng được trong hơn nha. Trong lúc chờ thì mình sơ chế các nguyên liệu khác. Hành tím thì mình dùng 25g, sắc mỏng ra. Hành tím còn lại này khoảng 15g và thêm 15g tỏi mình cho hết vô cối này để xay nhuyễn. Một chút nữa mình ướp chả ốc ha các bạn. Hành lá thì các bạn cắt khúc phần đầu hành. Cắt nhỏ phần lá để nêm cho thơm ha. Cắt thêm một ít ớt để mình ăn kèm. Cà chua thì mình dùng 400g, cắt muối cao. Đậu hũ thì mình dùng 5 miếng vừa, cắt khối vuông như vậy. Phần me này mình dùng nước sôi ngâm và tán nhuyễn me ra. Sau đó các bạn lóng lấy cái phần nước trong để chút nữa mình sử dụng ha. Nguyên liệu để tạo vị chua nhẹ cho món này, người miền Bắc thường dùng giấm bỗng, nhưng giấm bỗng rất là khó tìm mua được nên mình thay thế bằng nước me. Các bạn có thể dùng giấm gạo hay là giấm táo cũng được nha. Đây là 600g thịt ốc bươu. Ở đây mình không có ốc tươi nha các bạn. Mình mua thịt ốc này đã được luộc và cấp đông. Bạn nào có ốc tươi thì nấu càng ngon hơn nữa nha. Mình chia ốc ra thành 2 phần nè. 200g này thì mình sẽ cắt nhỏ ra. Sau đó băm sơ lại là được. Không băm nhuyễn quá ha các bạn. Để khi ăn chả ốc mình giòn sần sật rất là ngon. Mình cho ốc qua tô. Dùng thêm 300g giò sống cho vào đây luôn. Lưu ý là trong giò sống đã có một ít gia vị nên mình sẽ ướp thêm vào đây. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường và 2 muỗng cà phê nước mắm, một chút xíu bột ngọt, 1/3 muỗng cà phê bột gừng. Các bạn có thể thay thế bằng 2g gừng tươi băm nhỏ cũng được nha. 2 muỗng cà phê màu dầu điều, 1 muỗng canh hành tỏi xay. Trộn đều tất cả lên.
Phần chả ốc này đó, các bạn có thể nắn viên rồi mình cho vào nồi nước lèo luôn cũng được. Hoặc là mình hấp riêng, tùy theo sở thích các bạn nhé. Mình sẽ cho hết qua cái tô này để hấp nè. Lót giấy nến để chả mình không bị dính tô nha. Các bạn có thể thoa dầu lên cũng được. Mình cho chả vào sửng nè, hấp trong 20 phút. Chả chín rồi các bạn, mình cho ra đây nha. Chả nguội bớt rồi mình xắt ra luôn nè. Mình cắt miếng dày dày để ăn cho giòn nha các bạn. Với lại mình trang trí lên mặt tô bún cho bắt mắt ha. Đậu hũ thì mình dùng đậu hũ đã chiên sẵn. Mình chiên lại cho vàng mặt cắt là được. Rồi mình vớt ra luôn. Múc dầu bớt ra, mình chừa lại trong chảo khoảng chừng 1 muỗng canh. Và mình cho hành tím vào phi nè. Hành tím hơi chuyển vàng thì mình cho ốc vào. Xào nhanh tay với lửa lớn. Và mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng cà phê màu dầu điều, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Xào nhanh cho tan gia vị ha. Rồi mình cho ra tô. Ốc này đã được luộc chín rồi. Mình xào sơ cho ốc thơm là được, không xào lâu quá, ốc sẽ bị ra nước nha các bạn. Rồi mình dùng lại cái chảo này để mình xào cà chua luôn nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và mình cho 1 muỗng canh hành tỏi vào phi thơm. Tiếp tục mình cho cà chua vào xào. Và mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường. Đảo nhanh tay. Rồi mình tiếp tục cho vào 50g sốt cà chua để nước lèo có màu hồng tự nhiên của cà chua. Các bạn có thể thay thế bằng 1 trái cà chín băm nhỏ rồi mình xào lên để tạo màu cũng được ha. Trộn đều lên rồi mình tắt bếp. Quay lại nồi nước hầm xương. Sau 2 tiếng thì mình vớt hành tím bỏ ra. Châm nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm. Nếu có nước luộc ốc thì các bạn cho vào lúc này luôn ha. Tiếp tục mình cho cà chua đã xào vào. Và mình cho nước me vào, gạn lấy cái phần nước trong nè, khoảng 1 chén nước me. Vị chua nhẹ thôi nha các bạn. Khuấy đều rồi mình nêm lại nồi nước lèo cho vừa ăn nha. Với 3,5 lít nước lèo, mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh rưỡi bột nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 3 muỗng canh nước mắm. Khuấy đều và mình thử lại. Theo mình là vừa, tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Cho đậu hũ vào sau cùng nè, hạ lửa thiệt nhỏ để giữ nóng nha. Cho đầu hành lá nè, một chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Như vậy mình đã hoàn thành xong nồi nước lèo bún ốc rồi các bạn. Đơn giản vậy thôi mà ngon lắm à nghe. Mình cho bún vào tô nè. Xếp lên mặt tô chả ốc, ốc xào, đậu hũ. Rau gia vị đặc trưng không thể thiếu đó là tía tô nha. Một ít hành lá nữa cho thơm. Chan nước lèo đang sôi vào nè. Chan nhiều cho thiệt phỉ mới ngon nha các bạn. Nhìn giống như bún riêu nhưng bún ốc có hương vị riêng từ ốc. Nước lèo có màu tự nhiên của cà chua, có vị chua thanh nhẹ dễ ăn. Thịt ốc giòn sần sật rất là thích. Thêm chả ốc thơm giòn hấp dẫn. Bạn có thể ăn kèm thêm giá, rau muống bào, rau thơm tùy thích. Nhưng không thể thiếu rau gia vị đó là tía tô. Mùi đặc trưng rất hợp với bún ốc, giúp tăng thêm hương vị cũng như là ngon miệng hơn khi dùng. Chúc các bạn nấu và thưởng thức bún ốc thật ngon miệng nha.
nếu thích cách mình làm, cho mình một like và nhớ đăng ký kênh để xem những món ăn tiếp theo của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở video kỳ tới nha.